sẽ không bao giờ bỏ cuộc đâu. Thiên tài là cái gì chứ? Nếu như không có tài năng thì mình sẽ dùng sự cần cù để chiến thắng cái gọi là thiên tài. Đó là tất cả những gì mình có. Lẽ ra Napoleon nên nói là từ không thể chỉ tồn tại trong từ điển của những kẻ ngốc mà thôi.